Chỉ có bên cạnh ông già là bình yên nhất thôi. Nằm ở đây là khỏi sợ bị già chửi luôn. Bà mà chửi cái là có người binh liền. Đó đó, mới vừa nhắc cái là bà chỉ cái camera vô mặt liền. Quay cái gì mà quay? Cánh tay này, người đàn ông này bây giờ là của tôi rồi. Bà đừng có hòng vô đây mà giành nghe chưa? Đi ra đi, đừng có làm phiền bầu không khí hạnh phúc của người ta nữa.